Xin chào tất cả các bạn. Video này kiện chính hãng.net xin giới thiệu đến các bạn bàn phím cơ Lightning Sport bảo hành 12 tháng. Đây là dòng bàn phím cơ mới ra của Lightning vào cuối năm 2016 này. Nhìn từ phía ngoài vỏ hộp, chúng ta đang thấy đây là logo của Lightning Sport, tên dòng sản phẩm. Bàn phím cơ đèn LED nhiều màu. Thông số sản phẩm kiểu switch đen, xanh, nâu, đỏ, cây stroke 1,5mm, cây line hơn 50 triệu lượt bấm, hỗ trợ anti-ghost, nhận tất cả các phím cùng một lúc. Số lượng phím 104 phím. Thông tin về kỹ thuật: kiểu kết nối có dây, có hỗ trợ đai chống rung. Chiều dài của dây là 1,6m. Độ nặng của bàn phím là 1050g. Giao diện kết nối USB. Kích cỡ của bàn phím: dài 493mm, rộng 172mm, cao 40mm. Sau đây mình sẽ mở hộp và cắm thử bàn phím Lightning Sport vào máy tính. Sách hướng dẫn, kê tay, hai con ốc để bắt kê tay và một cái để thay cây cáp. Rách cắm USB mạ vàng. Kiểu dáng khỏe khoắn chắc chắn, mang phong cách sport. Vỏ nhựa bền bỉ, mặt trước được phủ một tấm kim loại siêu cứng, có sơn cách điện, chống va đập và nâng cao tuổi thọ. Các phím được khắc laser không bị mờ, công nghệ khắc từ trong ra ngoài, khắc chìm, khả năng chống nước tuyệt đối. Kiểu đèn LED là rainbow. Sau đây mình cắm thử các bạn xem kiểu đèn LED. Trong lúc chờ đợi bàn phím nhận, mình sẽ lắp kê tay vào. Như các bạn đang thấy, đây là kiểu đèn LED rainbow. Bàn phím này hỗ trợ phím khóa Windows. Và các bạn nhấn function vào Windows để mở khóa phím cửa sổ Windows. Việc này rất tiện lợi cho các bạn khi chơi game, đang chơi game mà chẳng may ấn nhầm nút cửa sổ thì không bị thoát ra ngoài. Phím đổi đèn LED. Chờ bạn chờ một tí để mình tắt đèn đi để các bạn chiêm ngưỡng rõ độ sáng của đèn LED. Kiểu LED đối xứng. Sau đây khi mình đã chuyển sang kiểu LED khác. Zigzag từ ngoài vào trong. Sóng. Tắt LED. Chạm vào đâu LED đến đấy. Các bạn nhấn function và cửa sổ LED để điều chỉnh LED. LED theo nhịp thở. Các bạn bấm giữ function và nút tiến lên để tăng mức độ sáng, tăng và giảm mức độ sáng. Giảm nhịp thở sẽ chậm hơn. Tăng kiểu LED nhịp thở nhanh hơn.
Kiểu bàn phím này hỗ trợ đủ 4 loại switch, nhưng bàn phím này mình đang review là Blue Switch. Sau đây mình sẽ mở thử một cái phím này cho các bạn xem. Này, Blue Switch, hãng sản xuất THại. Vừa rồi mình đã giới thiệu đến các bạn bàn phím Lightning Sport. Mọi thông tin chi tiết các bạn vui lòng tham khảo trên trang web của công ty là phụ kiện chính hãng.net. Các bạn hãy gọi vào số hotline để được tư vấn về sản phẩm và giá cả. Xin cảm ơn các bạn đã theo dõi video này. Hẹn gặp lại các bạn trong các video tiếp theo.